Năm học này, các thầy cô trường Ban Mai đã chọn chủ đề cho năm học là cống hiến và lan tỏa, cùng hình ảnh biểu tượng là những chiến binh mang trong mình phẩm chất dũng cảm, mạnh mẽ, không bao giờ bỏ cuộc, sẵn sàng cống hiến và lan tỏa đi những giá trị tốt đẹp tới cộng đồng. Có lẽ đó là lý do mà các học sinh lớp 5 được khích động của chiến binh cầu vồng để hiểu được tinh thần của một chiến binh thực sự. Con đã đọc hết cuốn truyện với rất nhiều nghẹn ngào, xúc động. Chiến binh cầu vồng của tác giả Andrea Hirata quả thật là một tác phẩm có sức lay động lòng người về tình bạn bè, từ thầy trò và ý nghĩa to lớn của việc học tập. Cuốn sách kể về nhiều điều xảy ra quanh ngôi trường nhà học cũ ở vùng quê nghèo Indonesia, nơi 10 bạn nhỏ phải vật lộn với cuộc sống để được đến trường, nơi sự nghèo khó và nỗi lo cơm áo luôn chất chồng lên đầu bố mẹ các bạn. Với các bạn nhỏ này, việc học là điều gì đó rất thiêng liêng và tuyệt vời, là hy vọng sống còn cho một tương lai sáng sủa. Với các bạn, việc học hành là một cánh cửa mở ra một thế giới đầy diệu kỳ, nên họ đã nhận việc học bằng tất cả sự hăng say, sự nhiệt tình và thái độ nghiêm túc tuyệt đối. Không những vậy, việc học còn là chuỗi ngày đấu tranh chống lại định kiến chê cười của những thế lực muốn lật đổ ngôi trường. Ngoài 10 chiến binh can trường nhỏ tuổi, còn ngôi trường Muhammadiyah còn có 2 chiến binh nữa là thầy Hafan và cô Mus, những giáo viên nghèo khổ tận tâm đã mang đến hơi thở giáo dục cho trẻ em nghèo ở đảo Belitung. Những con người nhỏ bé trong ngôi trường tiểu học bị lãng quên đã góp một tia hy vọng tươi sáng cho thế hệ trẻ của hòn đảo nhỏ. Nhiều câu chuyện đáng nhớ được kể suốt quãng đời đi học, nhưng để lại ấn tượng sâu đậm nhất trong lòng độc giả là cậu bé Lintang, người có khao khát được chạm tay đến tri thức nhất trong 10 chiến binh cầu vồng, bởi cậu bé luôn rất cẩn mẫn, siêng năng và chịu khó. Bất chấp khoảng cách 40 cây số đến trường của mình, Lintang không bao giờ cảm vắng mặt trong bất kỳ buổi học nào. Bên cạnh đó là hình ảnh cô giáo trẻ Mus tận tâm yêu nghề, từ bỏ công việc mơ ước, bước vào nghiệp nhà giáo với nhiều tâm huyết, cùng học trò bước qua nhiều thử thách cam go. Cô chính là thủ lĩnh tinh thần đáng tự hào của nhóm chiến binh cầu vồng. Cùng với cô là thầy giáo giả Hafan. Họ là những người đã hy sinh rất nhiều để đòi lại sự công bằng cho bọn trẻ nghèo nàn ở đảo Belitung. Dù sống trong túng quẫn, nhưng những suy nghĩ và ngôn từ của thầy Hafan luôn tỏa sáng lấp lánh. Thầy khơi gợi cho học trò sự ham học hỏi, không đầu hàng trước nghịch cảnh, và thầy cho rằng mọi người đều có thể hạnh phúc trong cuộc sống, miễn là họ học được cách cho đi thật nhiều. Người thầy nghèo khổ đã giúp cho các bạn có một tuổi thơ đẹp đẽ và tâm hồn phong phú. Bởi với thầy, học tập không phải là phương tiện để thăng tiến, kiếm tiền hay làm giàu. Học tập là niềm vui khi được cắp sách đến trường và là ánh sáng văn minh. Đối với các bạn nhỏ này, thầy Hafan và cô Mus có ý nghĩa hơn cả một thầy cô giáo, bởi họ là những người đã tạo ra tuổi thơ đáng nhớ cho tất cả. Hai người chưa bao giờ đánh mất sự thực tế và lòng kiên nhẫn khi giảng dạy. Nếu 10 bạn nhỏ được tác giả ví là 10 chiến binh cầu vồng, thì thầy Hafan và cô Mus chính là những người khiến cho cầu vồng tỏa sáng và làm nên tinh thần của các chiến binh can đảm, kiên cường chống lại số phận. Tuy nghèo nàn, nhưng trường Muhammadiyah đã thực sự phát huy hết khả năng của nó. Ngôi trường đã đem đến cho các bạn sự niềm vui mỗi ngày và cho các bạn được sống trong niềm khát khao tri thức, khát vọng thay đổi cuộc đời, cùng mong muốn thoát khỏi đói nghèo. Và sau tất cả, ai trong số 10 bạn nhỏ cũng đã trưởng thành. Họ đã có cuộc sống cho riêng mình, nhưng khi gặp lại, tất cả những con người ấy đều là bạn bè thân thiết của nhau. Họ cảm thấy biết ơn và trân trọng quãng thời gian dưới mái trường Muhammadiyah. Dù không có cái kết đẹp như trong cổ tích, song chiến binh cầu vồng vẫn gây thương nhớ cho người đọc. Đây quả thực là tác phẩm có nhiều chan chứa cảm xúc. Nó được viết nên bằng nụ cười và nước mắt. Sự chân thành của tác phẩm đã lấy đi nước mắt của hàng vạn độc giả. Đây là một cuốn sách tuyệt vời cho bất cứ ai muốn hiểu về giá trị của cuộc sống, muốn hiểu để yêu thương và sẻ chia. Nhân dịp ngày nhà giáo đang đến gần, con xin được gửi lời tri ân tới tất cả các thầy cô trong trường, những người đã truyền cảm hứng và động lực học tập cho con. Con xin cảm ơn bố mẹ, những người thầy đầu tiên và cũng là những người đã vượt qua tuổi thơ khó nhọc, cho đến giờ vẫn tiếp tục làm việc để cho con có được may mắn đi học tại dưới mái trường khang trang.
Con sẽ cố gắng phấn đấu và mong muốn trong tương lai khi trưởng thành, con có thể chia sẻ và hỗ trợ các bạn nhỏ ở vùng sâu vùng xa, những nơi còn nhiều khó khăn của Tổ quốc, có cơ hội được đi học để theo đuổi ước mơ của mình.